Xin chào các bạn. Người Việt Nam thường đùa rằng một nửa dân số đất nước chúng ta là tỷ phú. Quả đúng thật, nhưng đó chỉ bằng Việt Nam đồng mà thôi. Chứ nếu tính bằng đô la Mỹ, quá trình này mất rất nhiều thời gian hơn và khó khăn hơn để tìm ra được người tỷ phú đô la là người Việt Nam. Tuy nhiên, bây giờ Việt Nam không chỉ có một, mà là 5 tỷ phú đô la, cùng với một số cá nhân giàu có nghiêm túc khác được thế giới công nhận. Các bạn có thắc mắc họ là những ai? Họ hoạt động trong lĩnh vực nào mà có thể trở thành tỷ phú đô la? Chúng ta hãy cùng đi tìm câu trả lời trong video 6 người giàu nhất Việt Nam 2019. Danh sách này đã được tạp chí Forbes thống kê và công bố. Chúng ta hãy cùng xem nhé! 6. Trần Đình Long, 1 tỷ đô la Mỹ. Không có tên trong danh sách tỷ phú 2019 của Forbes, nhưng danh sách trực tuyến Real Time của tạp chí này vẫn có ông Trần Đình Long với 1 tỷ đô la Mỹ tài sản và xếp thứ 1756 thế giới. Nguyên nhân khiến ông Long dù sở hữu hơn 1 tỷ đô nhưng không có tên trong danh sách năm 2019 là do thời điểm tính toán tài sản để chốt danh sách của tạp chí Forbes. Cụ thể, Forbes thường tổng hợp số liệu về tài sản của các đại gia, doanh nhân trên thế giới từ cuối năm trước và công bố vào đầu tháng 3 hàng năm. Chính vì vậy mà ông Trần Đình Long bị lỗi hẹn với danh sách các tỷ phú của Forbes. Ông Trần Đình Long có biệt danh vua thép bởi ông là chủ tịch của tập đoàn Hòa Phát, một tập đoàn trong ngành thép lớn nhất nước ta. Ít người biết rằng, chủ tịch tập đoàn Hòa Phát đặt chân vào ngành thép khi chẳng biết gì về thép. Đó là lời nhận xét của một ông trùm buôn thép của những năm 90 của thế kỷ trước về ông Long. Lúc bấy giờ, ông Long chỉ là tay mơ trong lĩnh vực này, còn các tay trùm buôn thép đều ở Thái Nguyên. Tuy nhiên, thép như chạy trong huyết mạch, có trong từng tế bào khiến ông Long và các cộng sự càng làm càng mê. Với niềm đam mê ấy, ông Long giờ đây đã đưa Hòa Phát trở thành doanh nghiệp có thị phần thép lớn nhất Việt Nam. 5. Nguyễn Đăng Quang, 1,2 tỷ đô la Mỹ. Đứng ở vị trí thứ 5 của những người giàu nhất Việt Nam là ông Nguyễn Đăng Quang, chủ tịch và đồng sáng lập của tập đoàn tiêu dùng Masan Group. Ông Nguyễn Đăng Quang được Forbes vinh danh với tài sản ròng trị giá 1,2 tỷ đô la Mỹ. Sinh ra ở Quảng Trị và sống nhiều năm ở Nga, ông có bằng tiến sĩ về khoa học kỹ thuật từ Học viện Khoa học Quốc gia Belarus và bằng MBA của Đại học Kinh tế Nga Plekhanov. Ông là phó giám đốc điều hành của Techbank từ năm 1995 đến 1998 và phó chủ tịch của Techbank từ năm 1999 đến năm 2000. Ông thành lập công ty cổ phần đầu tư Masan, một nhà sản xuất mì và tương ớt ở Nga, cùng với Hồ Hùng Anh vào năm 1996. Năm 2001, ông chuyển trọng tâm của mình trở lại thị trường trong nước. Masan Group hiện là một trong những chủ thương hiệu thực phẩm hàng đầu tại Việt Nam và chắc chắn trong căn bếp của mỗi gia đình chúng ta không hề thiếu các sản phẩm như mì gói, nước mắm, nước tương ớt chiên xu v.v. Theo ông Quang, Masan được thành lập không phải với mục tiêu trở thành một tập đoàn kinh doanh tỷ đô và tranh thủ mọi cơ hội tìm kiếm lợi nhuận. Masan được thành lập để theo đuổi lý tưởng trở thành niềm tự hào của người Việt bằng cách nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người Việt. 4. Hồ Hùng Anh, 1,6 tỷ đô la Mỹ. Ông chính là một trong hai cái tên mới gia nhập tỷ phú đô la năm 2019 do tạp chí này công bố. Ông Hùng Anh có khởi điểm sự nghiệp khá giống với ông Phạm Nhật Vượng nhưng bứt phá với đế chế Techcombank. Tốt nghiệp cử nhân ngành điện tử tại trường đại học Bách khoa Kiev, Ukraine và sau đó khởi nghiệp tại Nga với lĩnh vực mì gói và tương ớt. Đến đầu những năm 90, ông bắt đầu kinh doanh hàng hóa giữa Việt Nam và Đông Âu. Techcombank ban đầu được thành lập vào năm 1993 bởi một nhóm trí thức trở về từ Đông Âu. Ông Hùng Anh tham gia đầu tư vào ngân hàng này từ năm 1995 và vào hội đồng quản trị Techcombank vào năm 2004. Ông Hùng Anh chính thức tiếp nhận vị trí chủ tịch hội đồng quản trị ngân hàng này từ tháng 5 2008 cho đến nay. Dưới thời ông Hùng Anh, Techcombank là ngân hàng tư nhân đầu tiên của Việt Nam, cán mốc 10.000 tỷ đồng lợi nhuận trước thuế. Hiện ông nắm giữ khối tài sản trị giá 1,6 tỷ đô la Mỹ, số liệu tính tới ngày 11 tháng 6 2019. Theo đánh giá của Forbes, ông Hồ Hùng Anh là tỷ phú tự thân, đại gia gốc Thừa Thiên Huế có tài sản giàu gấp 10 lần so với người đứng vị trí tiếp theo trong lĩnh vực ngân hàng. 3. Trần Bá Dương, 1,7 tỷ đô la Mỹ. Khởi nghiệp là một công nhân sửa chữa ô tô, cho đến khi có một số vốn tích lũy, ông Trần Bá Dương thành lập Trường Hải vào năm 1997. Thời điểm hiện tại, Trường Hải là doanh nghiệp lắp ráp xe hàng đầu Việt Nam với thị phần lớn nhất. Ngoài ra, ông còn là tổng giám đốc công ty cổ phần đầu tư địa ốc Đại Quang Minh. Chia sẻ tại diễn đàn giải trí Học bất động sản Việt Nam diễn ra hồi tháng 4 2016, ông Trần Bá Dương cho biết, người làm kinh doanh phải là người mang lại giá trị cho khách hàng thông qua sản phẩm và dịch vụ, có đóng góp cho cộng đồng, xã hội và nền kinh tế. Còn đối với những nhân viên của mình, ông thực hiện triết lý, lãnh đạo phải là người biết cho những gì nhân viên muốn nhận.
nhưng cũng biết sử dụng biện pháp mạnh để đủ sức răn đe khi cần thiết. Cái được và cái sợ từ cả hai phía phải được xây dựng trên cơ sở tôn trọng lẫn nhau và hoàn toàn không nên tùy hứng theo cảm xúc. Ông Dương tâm niệm, để khởi nghiệp thành công thì hãy làm đúng, làm ngay từ đầu, làm có tâm, sống với nghề làm từ nhỏ tới lớn, với sự nỗ lực, kiên trì tích lũy từng bước một để bước vào đời. Sau 30 năm tự thân lập nghiệp, ông Trần Bá Dương ghi dấu ấn mạnh trong và ngoài nước. Ông cũng là niềm cảm hứng cho các bạn trẻ khởi nghiệp. 2. Nguyễn Thị Phương Thảo, 2,7 tỷ đô la Mỹ. Là nữ tỷ phú duy nhất trong danh sách hôm nay, đó chính là tổng giám đốc hãng hàng không Vietjet, Nguyễn Thị Phương Thảo. Năm 2019, bà được Forbes bầu chọn là tỷ phú thứ hai của Việt Nam với tài sản ròng 2,7 tỷ đô la Mỹ. Thật ngưỡng mộ đúng không nào? Khởi nghiệp từ khi còn rất trẻ, nên khi 21 tuổi, bà đã có 1 triệu đô la Mỹ đầu tiên nhờ kinh doanh các hàng điện tử, máy văn phòng, máy fax và cao su tự nhiên. Bà là một trong những người sáng lập Techbank và VIP và hiện là phó chủ tịch của HD Bank. Sovico Holding cũng là sở của Furama Resort Đà Nẵng và 2 khu nghỉ dưỡng khác tại Khánh Hòa và dự án thành phố Hồ Chí Minh. Tuy nhiên, Nguyễn Thị Phương Thảo được biết đến là CEO của Vietjet Air. Cô ra mắt hãng hàng không vào năm 2011 với một chiến dịch quảng cáo thành công với các tiếp viên hàng không mặc bikini. Đây là hãng hàng không tư nhân đầu tiên được phép hoạt động tại Việt Nam. Điều đặc biệt của nữ doanh nhân này là từ khi khởi nghiệp đến nay, bà luôn nhắm đến các thương vụ lớn, không có hứng thú làm chuyện cò con. Và để làm được điều đó, còn có nghị lực phi thường, chấp nhận đương đầu với những khó khăn và thử thách trên thương trường và phải biết chấp nhận rủi ro một cách có tính toán. Với bà Thảo, một ngày bắt đầu từ 5 giờ sáng và kết thúc vào 2 giờ sáng hôm sau là chuyện bình thường. 1. Phạm Nhật Vượng, 7,7 tỷ đô la Mỹ. Có lẽ không ai trong chúng ta không biết đến vị tỷ phú giàu nhất Việt Nam, ông Phạm Nhật Vượng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Vingroup. Theo thống kê năm 2019 của Forbes, ông Phạm Nhật Vượng hiện đang sở hữu khối tài sản trị giá 7,7 tỷ đô la Mỹ. Theo đánh giá, tổng tài sản của ông Vượng tương đương với 30 người giàu nhất Việt Nam và do đó cũng đã bỏ xa người đứng thứ hai trong bảng xếp hạng người giàu nhất Việt Nam, đó là bà Nguyễn Thị Phương Thảo, tổng giám đốc hãng hàng không Vietjet. Với số tiền từ việc kinh doanh tại Ukraine, ông Phạm Nhật Vượng trở về Việt Nam và đầu tư vào bất động sản, bắt đầu với khu nghỉ dưỡng tại Nha Trang năm 2003 và trung tâm Vincom Bà Triệu tại Hà Nội 2004. Và từ đó đến nay, Việt Nam chứng kiến sự trỗi dậy của Vingroup với tư cách là nhà phát triển bất động sản lớn nhất và hiệu quả nhất. Ông Vượng chia sẻ, mục tiêu của tôi là làm đẹp cho đời, không quan trọng có bao nhiêu tài sản, mà quan trọng là làm sao cho đẹp, góp phần thay đổi bộ mặt đất nước mình một chút. Chẳng thế mà vị đại gia này luôn ấp ủ một tham vọng muốn biến Hà Nội, Sài Gòn tương tự như Singapore, Hồng Kông. Năm 2018, ông Phạm Nhật Vượng vẫn tiếp tục làm đẹp cho đời với những dự án không tưởng như thương hiệu ô tô Việt Nam VinFast hay mới đây nhất là điện thoại Made in Việt Nam VSmart. Cảm ơn các bạn đã xem video và không biết bạn ấn tượng đối với tỷ phú Việt Nam nào nhất? Vì sao? Các bạn, vị đại gia Việt Nam sẽ góp mặt thêm trong danh sách tỷ phú đô la năm 2020. Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn với mọi người trong phần bình luận. Hãy like và share video nếu bạn thích nội dung hôm nay. Và nhớ là nhấn nút theo dõi kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào!